trong cuộc sống, đôi khi một cơ hội, một hành động nhỏ cũng có thể thay đổi cả một số phận không may. Cũng giống như là một hạt mầm gieo xuống đất, nếu được chăm sóc đúng cách sẽ nở hoa, kết trái và tỏa hương ngào ngạt. Và hôm nay trong chương trình tọa đàm Nối kết yêu thương số đặc biệt chào xuân Ất Tỵ 2025, chúng ta sẽ cùng nhìn lại một năm đầy những hạt mầm yêu thương mà tổ chức Vina Capital Foundation VCF đã gieo trồng. Những hành động thiết thực, những chương trình xã hội đã mang lại sự sống và hy vọng cho những hoàn cảnh khó khăn. Qua đó chúng ta sẽ cùng nhau hướng về một năm mới với nhiều kế hoạch và hy vọng hơn nữa cho những trẻ em cần sự giúp đỡ. Và thưa quý vị, chúng ta sẽ cùng nhau lắng nghe những câu chuyện cảm động, những trải nghiệm chân thực từ các khách mời ngày hôm nay, những người đã làm nên sự thay đổi kỳ diệu cho hàng trăm nghìn trẻ em. Và trước khi đến bắt đầu thì xin mời quý vị chúng ta hãy cùng theo dõi một đoạn phóng sự ngắn để hiểu rõ hơn về các hoạt động đầy ý nghĩa của VCF trong năm 2024 vừa qua. Mỗi năm qua đi, hành trình của tổ chức Vina Capital Foundation VCF lại tiếp tục mang lại những hy vọng mới cho hàng triệu trẻ em Việt Nam. Chương trình Nhịp tim Việt Nam là một trong những hoạt động nổi bật của VCF. Năm 2024, chương trình đã thực hiện thành công 711 ca mổ tim, đưa tổng số trẻ em được phẫu thuật lên 11.430 ca kể từ khi thành lập. Hàng nghìn trẻ em được khám sàng lọc, phát hiện sớm bệnh tim bẩm sinh. Trong năm qua, hơn 57.000 trẻ đã được khám và hơn 400 em được xác định mắc bệnh tim. Trong đó, 262 trường hợp được chỉ định phẫu thuật và đã được VCF tài trợ chi phí kịp thời. Bên cạnh đó, VCF còn chú trọng đến việc nâng cao cơ sở vật chất cho các bệnh viện và trung tâm y tế vùng sâu, vùng xa. Năm 2024, chương trình Nâng niu sự sống đã trao tặng 139 thiết bị y tế cho các cơ sở y tế, nâng tổng số thiết bị được tài trợ lên 583. Với chương trình nước sạch, 7 hệ thống lọc nước đã được lắp đặt trong năm qua, cung cấp nước sạch cho hơn 4.800 người dân. Tổng cộng 112 hệ thống lọc nước đã được triển khai, mang lại nguồn nước tinh khiết cho gần 34.000 người dân. Ngoài ra, VCF còn triển khai các chương trình như mở đường đến tương lai, trao học bổng khuyến học, chương trình Chồi non kiên cường, tổ chức các hoạt động vui chơi và tặng quà, tiếp thêm sức mạnh tinh thần cho các em trong hành trình vượt qua bệnh tật. Năm 2024 đã khép lại với những kết quả đáng tự hào từ những chương trình đầy ý nghĩa của VCF, qua đó mang lại những cơ hội mới, tiếp thêm niềm tin và hy vọng cho thế hệ tương lai. Vâng, thưa quý vị, với những hình ảnh vừa rồi thì chúng ta có thể thấy được là VCF đã có một hành trình 2024 đầy ý nghĩa. Và trong chương trình ngày hôm nay thì chúng ta sẽ cùng gặp gỡ các vị khách mời, những người đã trực tiếp gắn bó với hành trình này. Đầu tiên, mình xin được giới thiệu ông Brad Kivet, Tổng Giám đốc tổ chức Vina Capital Foundation VCF. Thưa quý vị, đại diện từ phía bệnh viện, mình xin trân trọng được giới thiệu Phó Giáo sư Bác sĩ Nguyễn Hoàng Định, Phó Giám đốc Bệnh viện Đại học Y Dược Thành phố Hồ Chí Minh. Tiếp theo, thưa quý vị, đại sứ chương trình Nhịp tim Việt Nam xin trân trọng được giới thiệu nghệ sĩ Trương Phạm. Và đồng hành cùng với VCF suốt nhiều năm qua không thể thiếu vai trò của những nhà tài trợ. Chúng tôi xin trân trọng được giới thiệu ông Trần Trọng Đại, Tổng Giám đốc của KMS Technology. Xin trân trọng giới thiệu bà Nguyễn Thị Vân Khanh, Phó Tổng Giám đốc Gamuda Land Việt Nam. Và trong chương trình ngày hôm nay thì chúng tôi cũng rất là mong muốn giới thiệu đến cho quý vị khán giả em Minh Tâm, hiện đang là học sinh chuyên lý của trường Trung học phổ thông chuyên Tiền Giang, và em cũng đã được VCF tài trợ phẫu thuật tim cách đây 10 năm trước. Hiện tại đang rất là khỏe mạnh và đang có thành tích học tập rất là tốt. Xin chào em. Dạ vâng, và thưa quý vị, để bắt đầu thì Mang cũng xin phép được đặt câu hỏi cho ông Brad Kivet, Tổng Giám đốc của tổ chức Vina Capital Foundation. Thầy thấy được là trong năm 2024 thì tổ chức Vina Capital Foundation VCF đã có được rất là nhiều những cái hoạt động nổi bật. Vậy thì trong năm vừa qua, VCF đã phải đối mặt với những cái thử thách gì và làm sao để có thể vượt qua được tất cả những thử thách đó? Well, we did have many challenges. I think the biggest one is the economy. I think everybody thought that post-COVID, business would come back and everything would be normal. And we continue, like many other charitable organizations, to work harder and harder to be able to provide the resources we need to do the work that we do. But that's our job. We would be doing that regardless of the economy, but it is a challenge for us. I think the other thing, or two or three other things that have really challenged us is finding good people and keeping good people. It's a challenge,
In the charitable sector, we don't pay quite as much as they do in the for-profit sector. So finding good people and making sure that they stay with us and they're happy and they're devoted and they're, you know, part of the team is a challenge. And I think the other thing is probably the government continues to pass laws, and they're good laws. They're really strengthening the system, but it requires a lot of work on everybody's part to be able to comply the way we should with those laws, and they get more and more complicated. So we're spending more and more time on compliance with legal issues than we have in the past. But that's good because the government of Vietnam is really strengthening the system. Of course, we don't have any problem with that. We do what we say and we say what we do. Thank you for your answer. Vâng, thưa quý vị, có thể thấy được là với những ca phẫu thuật tim cứu sống trẻ em thì vai trò của các bác sĩ cũng là vô cùng quan trọng. Vâng, kính thưa bác sĩ Nguyễn Hoàng Định, trong năm vừa qua, bệnh viện đã nhận được cái sự hỗ trợ như thế nào cho việc điều trị các ca phẫu thuật tim cho các em từ VCF cũng như là các tổ chức xã hội, thưa bác sĩ? Năm 2024, Bệnh viện Đại học Y Dược đã nhận sự hỗ trợ từ nhiều tổ chức từ thiện với cái tổng số tiền tài trợ cho mổ tim là khoảng 20 tỷ. Từ VCF là 4,7 tỷ và chúng tôi đã mổ cho 140 trường hợp trẻ mắc bệnh viện tim bẩm sinh mà có sự hỗ trợ về mặt tài chính của VCF. Thì đây là một cái hỗ trợ rất là to lớn, bởi vì không phải các bé đến đều trong cái tình huống thông thường để chúng ta có thời gian để chuẩn bị để lập hồ sơ để xin tài trợ từ các cái chương trình khác, mà có những cái trường hợp cấp cứu chúng ta phải làm ngay, có những cái trường hợp chúng ta không phải là phẫu thuật một lần mà phải là phẫu thuật đi phẫu thuật lại, những trường hợp rất là nặng. Thì trong các chương trình thì VCF đã hỗ trợ cho chúng tôi cái việc xử lý tốt những trường hợp cấp cứu mà cần phải giải quyết ngay. Thì cái đó là cái điều mà chúng tôi thấy là rất trân trọng những cái cố gắng của Vinacapital Foundation. Dạ, còn về công tác điều trị trong tương lai thì không biết là bác sĩ Hoàng Định có hy vọng gì không ạ? Trong tương lai gần thì chắc là chúng ta sẽ phải tạo cơ hội để cho gia đình các trẻ bị tim bẩm sinh tiếp cận hơn về chẩn đoán cũng như là hỗ trợ về phía điều trị, đặc biệt là hỗ trợ về tài chính, bởi vì cái đó là cái rất là quan trọng. Tuy là bảo hiểm y tế chúng ta đang có chính sách rất là tốt cho điều trị tim bẩm sinh ở những trẻ dưới 6 tuổi, tức là 100% được chi trả, nhưng mà nó có những cái chi phí phát sinh, và những chi phí phát sinh này nhiều khi rất là lớn. Nếu mà tình trạng có bé nặng và phải mua đi mua lại nhiều lần, như vậy thì cái việc đồng hành chung tay góp sức của các cái tổ chức từ thiện, trong đó có VCF cũng như là các nhà hảo tâm là rất là quan trọng để giúp cho bệnh viện chúng tôi có thể hoàn thành được cái trách nhiệm là chăm sóc và điều trị các trẻ tim bẩm sinh. Rất là cảm ơn những chia sẻ của phó giáo sư bác sĩ Nguyễn Hoàng Định. Và thưa quý vị, và trong suốt hành trình mà bác sĩ Nguyễn Hoàng Định cũng vừa chia sẻ với chúng ta với những trẻ em mắc bệnh tim bẩm sinh, thì hôm nay chương trình cũng đã mời đến đây em Minh Tâm, hiện đang là học sinh chuyên lý của trường Trung học phổ thông chuyên Tiền Giang. Cách đây 10 năm thì em cũng đã nhận được sự tài trợ từ VCF để hoàn thành ca mổ tim. Hiện tại thì đang có sức khỏe cũng rất là ổn và có thành tích học tập rất là tốt nè. Xin chào em và cảm ơn em rất là nhiều đã đi một quãng đường rất là xa ngày hôm nay có mặt tại thành phố Hồ Chí Minh để tham gia vào buổi tọa đàm Tết nhé. Thì không biết là em có thể chia sẻ về cái hành trình hồi phục của mình sau ca phẫu thuật cách đây 10 năm là như thế nào, và việc là phẫu thuật tim nhận được sự tài trợ của VCF đã thay đổi cuộc sống của mình như thế nào đến ngày hôm nay? Lúc trước em là một cô bé rất là nhút nhát, rất là thường hay lo sợ và cũng rất là thiếu tự tin và gần như là bị cô lập với mọi người xung quanh, bởi vì có lẽ là do một phần là vì sức khỏe yếu. Thêm vào đó nữa là lúc bấy giờ thì hoàn cảnh gia đình em cũng rất là khó khăn. Khi mà gia đình em biết được là em bị căn bệnh này thì cũng rất là băn khoăn, cũng rất là lo lắng, là không biết làm cách nào để có thể chạy chữa cho khỏi bệnh. Thì trong cái lúc mà buồn bã tuyệt vọng như vậy thì cũng rất là may khi mà em nhận được sự hỗ trợ của quý mạnh thường quân, các cô chú, các anh chị, đặc biệt là đến từ tập đoàn Vinacapital Foundation đã hỗ trợ giúp đỡ cho gia đình em
về cả vật chất lẫn tinh thần, tạo nên chỗ dựa vững chắc cho em có thể bước tiếp trên hành trình lâu dài. Thì em có điều gì muốn gửi gắm đến cho các bạn hiện tại cũng đang mắc bệnh tim bẩm sinh và đối diện với ca phẫu thuật và cũng gặp lo lắng giống như em ngày xưa cách đây 10 năm không? Em cũng xin trích dẫn lại một câu nói của cụ Phan Bội Châu, đó là ví thử đường đời bằng phẳng cả, anh hùng hào kiệt có hơn ai. Thì em cũng muốn gửi đến một số lời nhắn nhủ đến các bạn rằng thay vì chúng ta cảm thấy buồn bã hay tự ti thì chúng ta hãy cố gắng tìm cách vượt qua nó bằng những cái hành động rất là đơn giản thôi, đó chính là nghỉ ngơi đầy đủ, nghe theo lời dặn của bác sĩ. Và các bạn ơi, cũng đừng quên rằng bên cạnh chúng ta còn có rất là nhiều người yêu thương, lúc nào cũng quan tâm chăm sóc chúng ta, là chỗ dựa vững chắc về tinh thần cho chúng ta khi mà chúng ta gặp phải những khó khăn. Vậy nên là các bạn cũng đừng sợ hãi mà hãy cứ bước tiếp trên con đường của mình. Cảm ơn Minh Tâm rất là nhiều và cũng chúc cho Minh Tâm sẽ tiếp tục duy trì được cái phong độ học tập của mình. Và tiếp theo, thưa ông Trịnh Trọng Đại, tổng giám đốc của KMS Technology, là một trong những nhà tài trợ lớn của tổ chức VCF, thì ông có thể chia sẻ lý do vì sao mà bản thân mình cũng như là tập thể công ty quyết định là đồng hành cùng với chương trình của VCF không ạ? Thì cái quan điểm của VCF, cái quan điểm của KMS về việc đóng góp cho cộng đồng nó cũng có cái sự tương đồng với nhau. Đó là mình làm sao mình giải quyết được cái vấn đề nó ở gốc rễ của nó, thay vì mình đi chấp vá chỗ này chỗ kia. Làm sao mình có thể mình có những cái tác động lâu dài, những cái đóng góp mà nó kéo dài và nó thay vì là mình chỉ giải quyết cái vấn đề nhất thời. Thì đó là những cái mà KMS cũng rất là tâm đắc, cho nên KMS hy vọng là những cái thế mạnh của mình có thể đóng góp cho cái hoạt động của VCF và cùng nhau tạo ra nhiều cái giá trị hơn cho xã hội. Dạ, và theo như em được biết luôn thì cũng mới đây KMS Technology cùng với tổ chức Vina Capital Foundation cũng đã chính thức hợp tác để triển khai giải pháp về y tế, về giáo dục cho trẻ em và phụ nữ có hoàn cảnh khó khăn tại Việt Nam. Vậy thì không biết là anh có thể chia sẻ cụ thể hơn về sự hợp tác này và thế mạnh của KMS Technology trong những cái sự kiện, những cái chương trình này sẽ được triển khai như thế nào ạ? KMS tham gia với Vina Capital cũng khá là nhiều cái chương trình khác nhau. Nó cũng bao gồm đến cung cấp nước sạch, nó cũng bao gồm chương trình Brighter Path để mà đem đến cái sự hỗ trợ về giáo dục cho những sinh viên nữ, những cái nữ sinh thiểu số để giúp cho họ thành công hơn. Mình cũng tham gia về những cái hoạt động, cái chương trình Survive to Thrive là chương trình giúp giảm tỷ lệ tử vong ở trẻ sơ sinh, thì giúp những cái mầm non tương lai nó có cơ hội để sau này đóng góp lại cho đất nước. Một cái chương trình mới mà mình cũng đang hỗ trợ và đồng hành với VCF đó là Can Clover, thì đó là giúp cho những trẻ em nghèo mà bị lỡ mắc phải cái bệnh ung thư. Mình hỗ trợ toàn diện về y tế và đặc biệt đó là về cái sức khỏe tinh thần, bởi vì nhiều khi mình thuốc men này kia nó chỉ là một cái phần thôi, chứ còn sức khỏe tinh thần trong bệnh ung thư nó rất là quan trọng. Thì KMS đồng hành với VCF trong nhiều cái chương trình khác nhau. Ngoài cái về mặt tài chính, ngoài cái sức trẻ, sức khỏe của anh em, cái sự năng động của anh chị em ở trong KMS thì KMS mình cũng hy vọng là mang đến được cái khả năng về kỹ thuật, bởi vì có rất là nhiều cái ứng dụng của kỹ thuật vào trong những bài toán về y tế, về giáo dục, thì đó cũng là một cái mình có thể đóng góp được nhiều hơn. Dạ, thực sự là rất tuyệt vời và xin được cảm ơn những đóng góp rất là ý nghĩa đến từ KMS Technology. Vâng, thưa quý vị, và một trong những hoạt động gây quỹ nổi bật đồng hành với VCF nhiều năm qua do Gamundaland tổ chức hàng năm là sự kiện Chạy vì trái tim. Một trong những thành công lớn của sự kiện này đó chính là tạo ra được sự đoàn kết giữa các cá nhân, là tổ chức và doanh nghiệp cùng tham gia. Thì ngày hôm nay chúng ta cũng có sự tham dự của chị Vân Khanh, là phó tổng giám đốc của Gamundaland Việt Nam. Thì không biết là chị có thể chia sẻ cảm nhận của chị về sự đoàn kết trong cộng đồng thông qua những sự kiện như thế này không ạ? Lời đầu tiên thì xin phép là cảm ơn chương trình đã có buổi nói chuyện vào dịp đầu năm như thế này. Ngày hôm nay nghe bé chia sẻ lại thì thú thật là bé quá mạnh mẽ, nên mình cảm thấy là sau một cái đóng góp rất nhỏ của mình ngày xưa mà tạo nên, nó chỉ là một cái sự rất nhỏ trên một cái hạt mầm đó, thì tập thể cán bộ của Gamundaland thì chúng tôi cũng rất là tham gia tích cực.
và các anh chị em họ cũng hiểu rằng cái phần đóng góp của mỗi người thật sự nó cũng rất là nhỏ, nhưng mà khi mà mình nhìn thấy lại những cái thành quả, những cái giá trị mà nó được đưa vào trong những cái người kém may mắn, thì chúng tôi lại thấy ra chúng tôi may mắn vì được đồng hành cùng với lại VCF trong một cái hành trình, mà cái hành trình này thì chúng tôi rất là tự hào là nó đâu đó đã được hơn 10 năm. Trong thời gian sắp tới, không biết là về phía Gamoda Land sẽ có những cái kế hoạch như thế nào để có thể tiếp tục đóng góp tích cực cho cộng đồng? Thì cái việc mà tham gia kết nối cộng đồng đó là một phần rất là quan trọng trong những cái chiến lược của tập đoàn Gamoda Land. Thì chúng tôi hy vọng rằng cái việc là ngoài được cơ hội tham gia cùng với lại VCF cho các hoạt động về Rain for the Hut, thì hiện tại chúng tôi đang triển khai rất là nhiều cái chương trình khác. Một trong những cái chương trình mà chúng tôi rất là tự hào để có thể chia sẻ đó là các hoạt động tham gia để giúp đỡ cho các cái bạn, các anh chị mà tự kỷ. Nếu mà một mình Gamoda Land thì thật sự chúng tôi cũng không có tạo ra được đủ một cái sự kết nối. Nên ở đây nếu mà chúng ta có được cái sự kết nối với rất là nhiều cái doanh nghiệp khác để mà mình cùng lan tỏa những cái đó. Và chúng tôi hy vọng rằng sự lan tỏa của Gamoda Land nó sẽ đâu đó nó sẽ có được một cái sự kết nối giữa các cộng đồng doanh nghiệp. Ví dụ hôm nay em cũng rất là may mắn được gặp anh, và cũng may mắn được nghe là anh đã có những cái hoạt động gắn kết với VCF rất là nhiều cái hoạt động. Xin được cảm ơn những chia sẻ rất là ý nghĩa đến từ chị Vân Khanh, phó tổng giám đốc của Gamoda Land Việt Nam. Vâng, thưa quý vị, và chắc hẳn là trong những hoạt động vì cộng đồng thì không chỉ có những người tham gia trực tiếp như là các bác sĩ hay là những nhà tài trợ, mà sự hiện diện của các nghệ sĩ đại sứ cũng giúp lan tỏa thông điệp rất là ý nghĩa của chương trình. Thì ngày hôm nay cũng cảm ơn anh Trương Phạm đã dành thời gian rất là bận rộn trong những ngày đầu năm này để đến tham gia với chương trình ngày hôm nay. Thì anh Trương Phạm thân mến không biết là trong suốt cái hành trình mà anh đồng hành cùng với tổ chức Vina Capital Foundation thì anh có cái kỷ niệm gì đặc biệt đáng nhớ để chia sẻ với chương trình ngày hôm nay không ạ? Dạ, lời đầu tiên thì cho Chu xin gửi lời chào đến tất cả quý khán giả của đài truyền hình và tất cả mọi người ngày hôm nay, các anh chị ở đây và bé Minh Tâm. Hôm nay thật sự là những ngày đầu năm mới mình rất là vui vì mình được mặc áo dài đến đài truyền hình ngồi nói chuyện với các anh chị, những người mà cùng đồng hành. Thì ở đây mình rất là vui là khi ngồi đây, kế bên mình đây là một em bé 10 năm trước thì là một cô bé theo những lời kể của em thì nhút nhát này, rồi mệt mỏi này, không tự tin này, rồi cũng không thể nào mà có đủ sức khỏe để mà theo đuổi việc học của mình. Nhưng mà ngày hôm nay ngồi đây như là bao người bình thường khác, bao trẻ em khác, một hạt mầm 10 năm trước mà bây giờ mình thấy được một hình hài giấc mơ thật sự. Một em bé có một trái tim rất là nhân hậu, biết chia sẻ, và trong xã hội của mình có một người như vậy thì rất là tuyệt vời. Thì rất là hạnh phúc ngày hôm nay đầu năm mới mình được ngồi chung với những người anh chị em đã cùng đồng hành với mình. Tôi nghĩ năm nay là năm rắn nữa, năm rắn mà lột da thì mọi thứ nó sẽ mới mẻ, và kinh tế cũng đã phục hồi một chút rồi, nên Trinh rất là tự tin cho một cái năm 2025 Ất Tỵ hoàn toàn tuyệt vời, để các anh em cùng nhau chung tay để mà tạo ra những chương trình ý nghĩa để mà cứu các bé. Cảm ơn anh Trương Phạm rất là nhiều. Thưa quý vị, chúng ta vừa trải qua một buổi tọa đàm với những chia sẻ rất là ý nghĩa và những câu chuyện vô cùng tuyệt vời từ các khách mời đặc biệt. Và trước khi khép lại chương trình ngày hôm nay, kính mời quý vị sẽ cùng đến với lời chúc Tết đến từ ông Don Lâm, Chủ tịch Hội đồng Quản lý tổ chức Vina Capital Foundation. Và một lần nữa, kính chúc quý vị một năm mới an khang thịnh vượng, vạn sự như ý và tràn đầy yêu thương. Xin trân trọng kính chào. Kính chào quý vị. Thay mặt Vina Capital Foundation, tôi kính chúc quý vị một năm mới an khang, thịnh vượng. Tôi cũng xin bày tỏ lòng biết ơn chân thành đến tất cả nhà hảo tâm, các đối tác và các y bác sĩ đồng hành cùng Vina Capital Foundation trong hơn 17 năm qua. Nhờ sự chung tay của quý vị mà chúng tôi có thể mang đến hy vọng và tương lai tươi sáng cho hàng nghìn em nhỏ trên khắp cả nước, giúp các em tin vào điều kỳ diệu của cuộc sống, và hơn hết là khi trưởng thành đã có nhiều em trở về đóng góp phụng sự lại cho cộng đồng bản làng của mình. Chúng tôi rất là vinh dự được tiếp tục cùng quý vị lan tỏa những giá trị tốt đẹp để xây dựng một xã hội khỏe mạnh hơn và phát triển hơn. Một lần nữa, kính chúc quý vị một năm mới thật nhiều sức khỏe, thành công và hạnh phúc.
100% đóng góp của bạn vào chương trình Nhịp tim Việt Nam sẽ được sử dụng trực tiếp giúp phẫu thuật cho trẻ em nghèo bị bệnh tim bẩm sinh. Mọi chi tiết xin liên hệ Nhịp tim Việt Nam số 14E21, đường Thảo Điền, phường Thảo Điền, thành phố Thủ Đức. Điện thoại 028 38 27 87 87. Website vinacapitalfoundation.org.